nhất khu này này. Đây có một tổ nha anh em nhá. Đây một tổ to lắm này. Dày bằng mình luôn tủ này ạ. Nó thấy quấy của bầu nhá. Mày vào luôn này, quấy ở tiết ở dưới ạ. Quấy đầu tiên xong có mật không nhá. Đây là tổ thứ hai nhá. Một tổ này, một tổ trên này này, hai tổ này, ba tổ này, một tổ dưới này, bốn tổ này, hai tổ cạnh này nữa này. Hôm nay Hiếu một mình cả hàng khủng nhá. Ôi ơi. Ủa đập bao. Mệt thay. Bầu to lắm nhá. Có một tổ đây này. Một tổ là nó mới về ở đây này. Có một tổ dưới chân mình này. Một tổ bên này, một tổ trên này nữa. Bắt tổ trên xong này mới lấy đi bắt tổ cành bên này. Có một tổ nhỏ bên này nữa. Có một tổ cành ở dưới chân mình nữa. Đây, có một tổ đây này nhá. Ôi, tổ vít nát luôn. Wow.
Tổ đầu tiên nhá. Tổ rồi xuống nè, mang bịch đi có ta thấy bịch là 4 tổ là cắt 2 tổ một bịch, xong lấy cắt lại cắt 2 tổ một bịch nhá. Cắt tổ non bên này đã, còn tổ bên này nhá, tổ thứ hai nữa nhá, xong tổ thứ hai nhá. Ôi giời, tổ này thì mới về ở nhá. Ôi giời. Tổ thứ hai rồi nhá. Ây da, 50 kg này, nặng lắm các bác ạ. Còn tổ to nhất ở dưới. Đấy. Tiếp tục tổ tiếp trong kia nhá, tổ nhỏ xong mới vào tổ này nhá. Thứ ba nhá, tổ này nhỏ xíu thôi, là cũng bắt có một 2 kg là lên phía trên là cắt hết. Đây một tổ 2 tổ nữa nhá.
vin nát luôn. Không được bao. Nó một đuột trở lên. Ây da. Hai tụt to nhất nhau. Ôi giời. Đấy. Cây này còn lắm nhá, cây nọ cao lắm nhá. Tổ thứ 3 rồi nhá. Ôi giời. Mệt quá. Mình đúng lên rồi mình cắt nữa thì mệt quá các bác ạ. Wow. Tới tổ thứ 4 rồi nhá. Bầu to chà bá luôn này, tổ này thì bầu cực kỳ đẹp luôn nhá. Tổ thứ 4 nhá các bạn nhá. Wow. Nhắc cây ô. Wow. 4 tổ nữa nha. Ui nhóm làm tiêu. Nhắn rồi, làm bôi lần nào. Wow. Một đẹp lắm nhá. Nhá châu mình thấy ô. Rồi. Giờ cắt xong nhá.
tổ to lắm các bác ạ. Cây này thì 70 mét gì đó nhá. Đây một tổ mình cắt ngay đây, một tổ cành chân này này, một tổ tiết chân này, hai tổ cành này này, là một tổ cành này này, có một tổ to lắm, tổ cây dưới này nhá. Nhưng là mệt quá không lấy được các bác ơi, tối rồi về thôi. Xuống rồi, xuống rồi, xuống cả mà lúc ta là ta chẳng hỏi tiếng mà tàu đây là rồi. Cái cây này cao chưa các bác, đi băng khoái không dễ dàng luôn nhá. Ôi, tới dưới đất tiết kiệm an toàn nhá. Đây, cây thì này, một cái cây cao như thế này mà có 6 tổ ong này, gần 7 tổ ong đây dưới gốc này, cực kỳ mệt luôn nhá. Mới xuống cây này nhá, mình cắt 5 tổ nhá. Đấy.